Tin chính trong tuần: bắt Chủ tịch công ty Louis Holding và Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Chí Việt về tội thao túng thị trường chứng khoán. Bộ trưởng Tài chính khẳng định hành vi thao túng phải xử phạt nghiêm minh, nhưng doanh nghiệp làm đúng quy định thì phải ủng hộ hết mức để thị trường chứng khoán phát triển. Rủi ro lạm phát và thắt chặt chính sách tiền tệ gia tăng, IMF hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Singapore và các nước châu Á siết chặt chính sách tiền tệ để kìm hãm lạm phát. Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công cả nước đạt hơn 11% kế hoạch năm sau 3 tháng, thấp hơn so với cùng kỳ năm trước. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Tuần qua thì có thể nói là một tuần vô cùng khốc liệt với các nhà đầu tư. VN-Index đã giảm rất là sâu trong 4 ngày đầu tuần và chỉ phục hồi nhẹ trong ngày thứ 6 cuối tuần thôi. Tổng kết tuần thì VN-Index vẫn giảm rất là mạnh tới 79 điểm, tương đương mức giảm là 5,4%. Đặc biệt là trong 4 ngày giảm của VN-Index thì số lượng mã giảm sàn là rất lớn, đều khoảng từ 150 đến 190 mã giảm sàn trên 3 sàn chứng khoán là HOSE, HNX và Upcom. Ngoài ra thì trong phiên phục hồi vào thứ 6 thì số lượng mã giảm sàn vẫn rất lớn là 151 mã. VN-Index tăng điểm hầu như là do một vài mã vốn hóa lớn như là gas, Vietcombank và các mã ngân hàng thôi. Có thể nói là tất cả các ngành đều giảm rất sâu trong tuần qua. Có rất nhiều mã đã giảm tới 4-5 phiên liên tiếp và là giảm sàn. Thanh khoản toàn thị trường thì tăng 7,3% so với tuần trước đó. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào, và không biết là tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Tuần này thì khối ngoại tiếp tục mua dòng với giá trị là 1.751 tỷ. Như vậy thì có thể thấy là khối ngoại đang tích cực mua vào trong các cái nhịp giảm điểm của VN-Index. Các mã được mua nhiều là GEX, Đạm Phú Mỹ, VRE và Nam Long. Trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Hòa Phát, DGC, SSI, Vinhome và Bảo Việt. Lãi suất thì giảm trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm 6 điểm cơ bản về mức là 2,05% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 15 điểm cơ bản về mức là 2,21% một năm. Tỷ giá tăng 65 đồng lên mức là 22.795 và 23.105 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, thưa anh Hoàng, trong tuần qua có thể nói là một tuần vô cùng khốc liệt với các nhà đầu tư khi mà ngày nào cũng có khoảng tầm từ 150 đến 190 mã giảm sàn trên cả 3 sàn HOSE, HNX và Upcom. Và có thể nói là nhiều nhà đầu tư đã bị bán giải chấp rồi, và cũng có nhiều nhà đầu tư đã bị lỗ từ 30 đến 50% tài khoản. Vậy thì theo anh Hoàng, thời điểm này nhà đầu tư cần phải làm gì ạ? Theo mình thì điều đầu tiên chúng ta cần phải khẳng định đó là VN-Index thì đã rơi vào downtrend rồi. Và bây giờ câu chuyện chỉ còn là tìm cách để xử lý tài khoản thôi. Lý do để nhận định VN-Index đã rơi vào downtrend thì nó đã quá rõ ràng rồi. Thứ nhất là VN-Index thì đã rơi xuống dưới đường MA200 và đây là lần đầu tiên mà VN-Index rơi xuống dưới cái đường MA200 này kể từ khi Covid lần đầu tiên xuất hiện vào đầu năm 2020. Thứ hai là chứng khoán toàn cầu hiện tại thì cũng đang không tốt khi mà lạm phát đang gia tăng, khiến cho lãi suất tăng và chính sách tiền tệ đang được thắt chặt ở hầu hết các nước trên thế giới. Và thứ ba là chính sách từ phía chính phủ thì cũng đã quá rõ ràng rồi. Chính phủ muốn kiềm chế dòng tiền vào các cái lĩnh vực mang tính rủi ro như là bất động sản hay chứng khoán, và qua đó muốn nắn dòng tiền vào lĩnh vực sản xuất để tạo ra mức độ tăng trưởng cao cho nền kinh tế. Phải thừa nhận là thị trường đã rơi vào downtrend để mà theo mình là để chúng ta giảm bớt cái kỳ vọng của mỗi chúng ta lại. Và khi mà thị trường có cái nhịp hồi phục thì chúng ta xác định rằng đó chỉ là các cái đợt bull trap trong một đợt downtrend thôi, và nhà đầu tư nên canh các cái nhịp hồi phục này để bán ra, giảm bớt tỷ trọng cổ phiếu lại. Theo mình thì chúng ta đã sai thì chúng ta chấp nhận là chúng ta đã sai và chúng ta tìm cái cơ hội sửa sai ở một cái nhịp tăng khác, có thể là trong khoảng 2-3 tháng nữa chẳng hạn. Chứ nếu như chúng ta vẫn cứ kỳ vọng cao như hiện trước và đến cái mức giá mà chúng ta hòa vốn chúng ta mới chấp nhận bán thì có thể sẽ rất lâu nữa, thậm chí là có thể vài năm nữa chúng ta mới có thể bán được. Lấy ví dụ như là năm 2018 khi mà VN-Index đạt đỉnh tại 1.200 điểm thì phải 3 năm sau, tức là năm 2021, VN-Index mới về lại được vùng đỉnh này. Dạ vâng, nói vậy thì có thể hiểu là anh vẫn nhận định là thị trường vẫn còn giảm đúng không ạ? Vậy thì không biết là theo anh thị trường sẽ giảm đến đâu ạ? Theo mình thì trước khi trả lời câu hỏi là thị trường sẽ giảm đến đâu
thì còn một câu hỏi cũng khá là quan trọng, thậm chí là còn quan trọng hơn, đó là thị trường sẽ giảm trong bao lâu? Trong quá khứ thì có 2 con sóng có mức độ tương đồng lớn nhất với con sóng hiện tại, đó là năm 2009 và năm 2018. Vậy thì 3 năm 2009, 2018 và con sóng hiện tại 2021 thì đều có những lý do riêng để thị trường tăng điểm. Tuy nhiên thì đều có một đặc điểm chung, đó là thị trường đều tăng rất là mạnh và đã có rất nhiều nhà đầu tư có thể nói là ăn bằng lần trong các con sóng này. Mọi người có thể nhìn lại đồ thị của năm 2009 và năm 2018 để thấy được rằng cái thời gian giảm nó đều rơi vào khoảng tầm 2 tháng. Thì cái ý nghĩa của việc 2 tháng này đó là để thay đổi cái tâm lý của nhà đầu tư. Hiện tại thì thị trường mới giảm được khoảng tầm 2 tuần thôi. Và cá nhân mình tin rằng vẫn còn rất nhiều nhà đầu tư ở đây vẫn còn có cái tâm lý đó là cay cú với thị trường. Cay cú vì tài khoản của mình đang giảm sâu và mong muốn sẽ hồi phục lại ngay lập tức và mong muốn là sẽ gỡ gạc được thật nhanh. Khi mà nhà đầu tư vẫn còn cái tâm lý này trong người thì cái áp lực bán trong các cái nhịp hồi phục nó vẫn còn rất lớn và thị trường tạo ra cái được gọi là bull trap. Chỉ khi nào mà cái thời gian nó đủ lớn ấy, tức là khoảng tầm 2 tháng, khi mà nó khiến cho tâm lý nhà đầu tư thực sự chán nản và bán ra, tức là lúc đó họ bán ra không phải với mong muốn là tìm kiếm lợi nhuận nữa, mà lúc đó tâm lý đã quá chán nản rồi, bán ra với mong muốn như là kiểu mong muốn được giải thoát ấy, và không còn muốn ngó ngàng đến thị trường nữa. Và chỉ có trong cái tình huống như vậy thì cái quá trình đi lên của thị trường nó mới có được sự bền vững. Còn để trả lời cái câu hỏi của Nga là việc thị trường sẽ giảm đến đâu ấy, thì chúng ta nhìn lại lịch sử là năm 2009, VN Index đã giảm từ 620 điểm xuống mức thấp nhất là 430 điểm, tức là giảm khoảng tầm 31%. Còn trong năm 2018 thì VN Index đã giảm từ 1.200 điểm xuống mức thấp nhất là khoảng 890 điểm, tức là giảm khoảng hơn 25%. Hiện tại thì chưa có một cái cơ sở chắc chắn để có thể nhận định được tiếp. Tuy nhiên thì nếu nhìn vào lịch sử thì theo mình, nhà đầu tư cũng cần phải chuẩn bị tinh thần cho kịch bản là VN Index có thể giảm khoảng tầm 20% ít nhất, tức là từ 1.500 điểm xuống 1.200 điểm trong vòng khoảng 2 tháng. Thậm chí là còn có thể giảm mạnh hơn nữa. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ nhận định dần trong cái quá trình đi xuống của VN Index. Dạ vâng, thưa anh Hoàng, nãy giờ có vẻ là chúng ta đã nhận định hơi xa đúng không ạ? Anh đã nhận định về đợt giảm này, thời gian giảm cũng như là cái kịch bản giảm của VN Index trong vòng 2 tháng tới nữa. Vậy thì không biết là về tuần này thì anh có nhận định như thế nào về thị trường cũng như là nhà đầu tư cần phải làm gì trong tuần này ạ? Theo mình thì thực ra nhận định trong thị trường downtrend thì nó hơi khó. Nó giống như là chúng ta nhìn vào thị trường và nhận định một cách bâng quơ ấy. Tuy nhiên thì trong thị trường downtrend thì vẫn sẽ có những nhịp hồi. Và VN Index thì cũng gần như là đã giảm liên tục từ khoảng 1.520 điểm xuống còn hiện tại là khoảng 1.370 điểm rồi. Nên trong tuần này, giả sử như là VN Index có được nhịp hồi thì cũng là hoàn toàn bình thường thôi. Và trong kịch bản tốt nhất theo mình thì VN Index có thể hồi được khoảng 70 điểm, tức là từ 1.370 lên 1.440 điểm. Cái mốc 1.440 điểm là mốc của cái vùng đi ngang của VN Index trong vòng 6 tháng qua, tức là khoảng từ 1.440 đến 1.520 điểm ấy. Do đó thì trong kịch bản tốt nhất thì VN Index có thể hồi lên cái mức này. Nên trong trường hợp tốt nhất thì VN Index có thể hồi về cái vùng hỗ trợ ngày xưa, tức là ngưỡng kháng cự ở thời điểm hiện tại. Đấy là mình nói trong trường hợp tốt nhất có thể xảy ra thôi. Còn thực tế là VN Index hồi được đến đâu thì chúng ta cùng quan sát và nhận định đến đó, chứ hiện tại thì cũng còn quá sớm để có thể nhận định được. Và thực tế là VN Index hiện tại cũng thực sự là vô cùng yếu. Ngay cả những thời điểm khó khăn nhất của năm 2009, năm 2018 hay năm 2020 khi mà Covid lần đầu xuất hiện thì VN Index cũng không có hiện tượng là nến đỏ 6-7 cây liên tiếp dài như thế này. Còn về hành động thì theo mình, nhà đầu tư nên canh các cái nhịp hồi để mà ra bớt cổ phiếu khi mà lúc đó chúng ta cái tỷ lệ lỗ nó cũng giảm bớt rồi. Còn với những ai mà muốn bắt đáy thì theo mình nên sử dụng một cái tỷ trọng thật thấp thôi, chơi cho có cảm giác thôi. Còn những ai mà muốn chơi T3 bắt đáy thì theo mình là chơi với tỷ trọng thật là thấp thôi và chơi cho có cảm giác thôi. Và quan trọng nhất là T3 hàng về thì dù lỗ hay lãi thì cũng phải bán ra thôi. Thị trường hoàn toàn có thể sẽ vẫn tiếp tục giảm sau cái nhịp hồi này. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ.
Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.